cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma chuyến xe buýt về cõi âm. Trời đã khuya, những hạt mưa lất phất càng khiến con đường về nhà thêm lạnh lẽo. Sang dạo bước đến trạm xe buýt trong lòng chỉ mong bắt kịp chuyến xe cuối cùng. Đêm nay tan ca muộn, anh không muốn đi bộ hàng cây số trong thời tiết thế này. Một chiếc xe buýt chậm chậm tiến lại gần. Dưới ánh đèn đường chập chờn, Sang thấy rõ lớp bụi phủ trên thân xe, biển số mờ nhòe như đã bị bào mòn theo thời gian. Cửa xe mở ra với tiếng két chói tai. Người tài xế là một ông lão gầy gò, khoác chiếc áo khoác cũ, đeo kính đen che kín đôi mắt. Ông ta không nói gì, chỉ gật nhẹ đầu. Sang bước lên, quét mắt nhìn quanh. Chiếc xe khá rộng, nhưng chỉ lác đác vài hành khách. Ai nấy đều ngồi yên, cúi đầu, không ai trò chuyện. Chọn một chỗ gần cửa sổ, Sang dựa lưng vào ghế, mắt nhìn ra ngoài. Nhưng càng đi, cảnh vật lại càng xa lạ. Những con phố quen thuộc dần biến mất, thay vào đó là con đường dài hun hút, không một bóng người. Càng lạ hơn, không có lấy một tiếng động bên ngoài, dù xe vẫn đang chạy. Bất giác, Sang cảm thấy lạnh sống lưng. Một hành khách ngồi gần đó khẽ thì thầm, anh không nên ở đây. Sang giật mình quay lại. Đó là một người đàn ông trung niên, gương mặt tái nhợt, mắt sâu hoắm. Trước khi Sang kịp hỏi gì, người đàn ông ấy cúi đầu thấp hơn, lặng lẽ như thể chưa từng mở miệng. Một cảm giác bất an dâng lên trong lòng. Sang nhìn quanh, chợt nhận ra, từ lúc anh lên xe đến giờ, chưa có ai bước xuống, nhưng số hành khách dường như lại nhiều hơn lúc đầu. Cảm giác rờn rợn bò dọc sống lưng, Sang cố trấn tĩnh. Anh đưa mắt nhìn quanh, lòng thầm đếm lại số hành khách. Lúc anh lên xe chỉ khoảng 4-5 người, nhưng giờ đây, dãy ghế phía sau dường như đã kín hơn. Những bóng người lặng lẽ ngồi im, đầu cúi thấp, tóc tai rũ rượi, không ai nhúc nhích. Không khí trên xe trở nên ngột ngạt kỳ lạ. Đèn trần hắt ra ánh sáng vàng vọt, chập chờn như sắp tắt. Ngoài cửa sổ, cảnh vật tối đen, chẳng còn dấu hiệu nào của thành phố, dường như chiếc xe đang lao vào một khoảng không vô tận. Sang hít một hơi sâu, quay sang người đàn ông trung niên lúc nãy, giọng thì thầm. Ý ông là sao? Chuyến xe này có gì lạ? Người đàn ông không đáp, nhưng bàn tay ông ta khẽ run rẩy, siết chặt chiếc ba lô đặt trên đùi. Một lát sau, giọng ông ta lạc hẳn. Anh phải xuống xe, trước khi quá muộn. Sang chưa kịp phản ứng, một cơn gió lạnh buốt bất ngờ thổi qua, dù tất cả cửa xe đều đóng kín. Cùng lúc đó, tiếng thì thầm vang lên từ phía sau, nhỏ, rời rạc, như có hàng chục giọng nói chồng lên nhau. Đừng để hắn biết. Còn lại một người nữa thôi. Chuyến xe sắp đến đích rồi. Cả cơ thể Sang cứng đờ. Anh quay ngoắt lại, nhưng những hành khách phía sau vẫn giữ nguyên tư thế cúi đầu. Không ai nhúc nhích, nhưng trong lòng anh biết chắc họ đang quan sát anh. Đột nhiên, xe thắng gấp. Sang bị hất mạnh về phía trước, tim đập thình thịch. Người tài xế không quay đầu lại, nhưng giọng khàn đục của ông ta vang lên. Đến trạm tiếp theo rồi, ai xuống? Cửa xe bật mở. Bên ngoài là một khoảng tối sâu hun hút, không có đường phố, không có ánh đèn, chỉ có một bầu không khí đặc quánh và một bóng người mờ ảo đang đứng chờ sẵn. Cửa xe mở ra để lộ một khoảng tối đen như mực, không có đèn đường, không có biển báo, thậm chí cả mặt đất cũng không nhìn rõ. Nhưng Sang thấy có một người đang đứng chờ. Bóng người đó cao gầy, mặc một bộ đồ cũ kỹ, khuôn mặt mờ nhòe trong bóng tối. Hắn không cử động, cũng không lên tiếng, chỉ đứng đó như thể đang chờ một ai đó xuống xe. Sang rùng mình. Linh cảm bảo anh không được xuống, dù cho cả cơ thể đang lạnh buốt như vừa bước vào một ngôi mộ mở. Bất chợt, người đàn ông trung niên ngồi cạnh anh bật dậy, lảo đảo bước về phía cửa xe. Sang vội kéo tay ông ta lại. Ông định đi đâu? Ngoài kia, có gì chứ? Người đàn ông quay lại, đôi mắt sâu hoắm đầy tuyệt vọng. Tôi phải đi thôi, chuyến xe này không dành cho người sống. Dứt lời, ông ta giật mạnh tay Sang, bước xuống xe. Nhưng ngay khi ông ta chạm chân xuống khoảng tối đó, cả cơ thể lập tức biến mất, như thể bị hút thẳng vào hư vô. Sang kinh hãi hét lên, nhưng những hành khách khác vẫn không hề phản ứng. Họ vẫn ngồi bất động, đầu cúi thấp, như thể chẳng hề quan tâm đến chuyện vừa xảy ra. Cửa xe đóng sầm lại, chiếc xe tiếp tục lăn bánh. Sang thở dốc, tim đập điên loạn. Anh vội vàng quay sang người tài xế. Chuyện quái gì đang xảy ra? Rốt cuộc tôi đang đi đâu? Người tài xế không trả lời. Ông ta chỉ nhấn ga mạnh hơn. Qua tấm gương chiếu hậu, Sang thấy đôi môi ông ta nhếch lên thành một nụ cười nhợt nhạt. Ngoài cửa sổ, cảnh vật dần trở nên kỳ dị.
Không còn là con đường tối tăm nữa, mà là những bia mộ san sát hai bên, kéo dài vô tận. Sang run rẩy nhận ra, đây không phải một chuyến xe buýt bình thường. Nó đang đưa anh đến một nơi mà người sống không nên đặt chân tới. Tim Sang đập loạn xạ khi nhìn ra ngoài cửa sổ. Hai bên đường, những tấm bia mộ xếp thành hàng dài bất tận, tên tuổi khắc trên đó đều đã mờ nhòe theo thời gian. Cái lạnh bùa vây khiến anh run lên, nhưng cơ thể lại cứng đờ như bị trói chặt vào ghế. Sang hít một hơi sâu, cố gắng giữ bình tĩnh. Anh quay lại nhìn người tài xế, giọng khô khốc. Rốt cuộc, tôi đang đi đâu? Người tài xế không đáp. Ông ta chỉ tiếp tục lái, bàn tay xương sẩu siết chặt vô lăng. Đột nhiên, một tiếng cười khẽ vang lên từ phía sau. Sang rùng mình. Từ khi lên xe, chưa một ai lên tiếng ngoài người đàn ông trung niên đã biến mất. Nhưng giờ đây, tiếng cười ma quái vang lên khe khẽ, hòa vào không gian tĩnh lặng đến rợn người. Anh quay lại, dõi mắt về phía cuối xe. Những hành khách ngồi im lặng bấy lâu nay đang từ từ ngẩng đầu lên. Làn da họ trắng bệch, đôi mắt trống rỗng, miệng nở nụ cười cứng đờ. Một người, rồi hai người, tất cả bọn họ đang nhìn chằm chằm về phía Sang. Sang nghẹn thở. Anh lùi sát vào ghế, tay bấu chặt vào thành ghế đến mức móng tay sắp bật ra. Người tài xế đột nhiên lên tiếng, giọng khàn đục. Cậu có vé không? Sang cứng họng. Anh còn chẳng biết mình đã lên xe bằng cách nào, làm gì có vé. Không có câu trả lời, người tài xế nhấn mạnh chân ga. Chiếc xe chao đảo dữ dội, những hành khách phía sau bắt đầu cười khúc khích, tiếng cười hòa vào nhau, méo mó và quái dị như vọng lên từ cõi âm. Sang hoảng loạn lục lọi túi áo nhưng chẳng có gì ngoài chiếc điện thoại hết pin. Người tài xế hừ một tiếng. Ông ta nói chậm rãi, từng chữ một. Không có vé nghĩa là cậu không thuộc về nơi này, nhưng cũng không thể xuống được nữa đâu. Sang chết lặng. Anh vừa hiểu ra một điều khủng khiếp. Chuyến xe này là vé một chiều và anh không biết mình sẽ đến đâu. Sang cảm thấy tim mình như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Những hành khách ma quái kia vẫn nhìn anh chằm chằm, miệng nở nụ cười cứng đờ, đôi mắt vô hồn như muốn hút chặt linh hồn anh vào cõi chết. Chiếc xe vẫn lao vun vút trên con đường đầy bia mộ, nhưng lúc này phía trước đã không còn đường đi. Xa xa, Sang nhìn thấy một vách đá đen ngòm, dưới đó là vực sâu hun hút. Chiếc xe đang lao thẳng đến đó mà không có dấu hiệu dừng lại. Dừng lại! Ông đang đưa tôi đi đâu? Sang hét lên, cố gắng lao về phía tài xế. Nhưng bàn tay anh vừa chạm vào vai người đàn ông ấy thì cả cơ thể ông ta bỗng rũ xuống như một bộ da rỗng, để lộ bên trong chỉ là một bóng đen không có hình thù. Sang kinh hãi lùi lại, nhưng bàn tay trơ xương của cái bóng ấy đột nhiên vươn ra, siết chặt lấy cổ anh. Xuống đi! Cậu không có vé. Giọng nói khàn đặc vang lên, không khí trong phổi Sang như bị rút cạn. Anh vùng vẫy, bàn tay cố bám víu vào bất cứ thứ gì gần đó. Đúng lúc ấy, ánh mắt anh chạm vào chiếc ba lô của người đàn ông trung niên lúc trước. Không kịp nghĩ ngợi, Sang vội giật khóa, lục tung bên trong. Một tấm vé xe buýt cũ kỹ rơi ra. Ngay khi bàn tay anh chạm vào nó, mọi thứ bỗng rung chuyển dữ dội. Tiếng gió rít lên như tiếng thét của hàng trăm linh hồn. Những hành khách kia đồng loạt hét lên, cơ thể họ vặn vẹo, mờ dần như thể bị một thế lực vô hình kéo vào bóng tối. Chiếc xe cũng rung lắc dữ dội. Ánh đèn bên trong nhấp nháy liên tục. Sang hoảng loạn nhìn ra phía trước. Vách đá đang ở ngay trước mắt. Không kịp suy nghĩ, anh siết chặt tấm vé trong tay và nhảy ra khỏi xe ngay trước khi nó lao xuống vực. Trong giây phút cuối cùng, anh nghe thấy tiếng hét ai oán vang vọng từ chiếc xe buýt ma quái, rồi mọi thứ chìm vào khoảng không vô tận. Sang rơi xuống đất, toàn thân đau nhói. Anh thở dốc, tim vẫn đập loạn xạ sau cú nhảy thoát thân. Cố gắng chống tay ngồi dậy, anh ngước nhìn xung quanh. Không còn là con đường đầy bia mộ nữa. Thay vào đó, anh đang nằm giữa một con đường vắng vẻ. Ánh đèn đường lập lòe trong màn sương dày đặc. Xa xa, một chiếc xe buýt khác đang từ từ tiến lại, đèn pha rọi sáng cả một góc đường. Sang thẫn thờ. Anh đã thực sự thoát rồi sao? Chiếc xe buýt dừng ngay trước mặt anh. Cửa xe từ từ mở ra với tiếng rít nặng nề. Tài xế là một người đàn ông trung niên, gương mặt bình thường, không có vẻ gì quái dị. Ông ta nhìn Sang, giọng đều đều. Cậu có muốn lên xe không? Sang do dự, nhưng khi ngoảnh lại phía sau, anh rùng mình. Vách đá và bóng tối đen ngòm của con đường lúc trước đã biến mất. Thay vào đó là một bãi đất hoang lạnh lẽo, không hề có dấu vết của chiếc xe buýt mà vừa rồi. Anh hít sâu, lảo đảo bước lên xe. Không khí trong xe có vẻ bình thường.
Vài hành khách đang ngồi rải rác, không có gương mặt quái dị hay tiếng cười méo mó nào cả. Sang ngồi xuống ghế gần cửa sổ, tay vẫn siết chặt tấm vé cũ nhặt được trong ba lô. Khi anh mở lòng bàn tay ra, tấm vé đã biến thành tro bụi. Một cơn lạnh chạy dọc sống lưng, linh cảm bất an trào dâng. Sang ngước nhìn lên gương chiếu hậu. Người tài xế đang nhìn thẳng vào anh qua tấm gương, nhưng khuôn mặt ông ta không có mắt, không có mũi, chỉ là một khoảng trống tối đen. Sang kinh hãi bật dậy, nhưng trước khi anh kịp làm gì, cửa xe đóng sầm lại và chiếc xe lao vút đi. Sang đập mạnh vào cửa xe, hoảng loạn hét lên: "Dừng lại, cho tôi xuống, đây không phải xe tôi muốn lên." Nhưng người tài xế, hay đúng hơn là thứ không có khuôn mặt ngồi sau tay lái, không hề phản ứng. Chiếc xe vẫn lao đi vun vút trong màn sương dày đặc. Sang quay lại nhìn những hành khách bên trong. Tim anh chợt lạnh toát. Lúc mới lên xe họ có vẻ bình thường, nhưng giờ đây tất cả đều đã thay đổi. Khuôn mặt của họ méo mó, biến dạng như những bức tranh vẽ hỏng. Đôi mắt sâu hoắm, trống rỗng, miệng ngoác ra một nụ cười đầy quái dị. Sang run rẩy lùi lại. Anh cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng khi nhìn ra ngoài cửa sổ, cơn tuyệt vọng lại trào dâng. Cảnh vật bên ngoài đã thay đổi. Không còn là con đường bình thường nữa. Những ngọn đèn đường giờ đây đã biến thành những cột xương trắng, đứng san sát hai bên như những bia mộ. Hai bên đường, những bóng người lờ mờ, không có mắt, không có miệng, đang giơ tay hướng về phía chiếc xe, như muốn kéo anh ra khỏi đó. Sang cảm thấy một bàn tay lạnh buốt đặt lên vai mình. Anh giật bắn người quay lại. Một trong những hành khách đã đứng ngay phía sau lưng anh, khuôn mặt méo mó chỉ còn lại một nụ cười nham nhở. "Cậu đã quay lại rồi." Giọng nói của hắn khàn đặc, như thể vọng lên từ lòng đất. Sang hoảng loạn lùi lại, nhưng những bàn tay khác đã bắt đầu vươn ra tóm lấy tay chân anh, kéo anh vào bóng tối. "Không, buông tôi ra." Anh vùng vẫy điên cuồng, cố thoát khỏi những cái siết lạnh buốt. Đột nhiên, tiếng còi xe vang lên chói tai. Chiếc xe rung chuyển dữ dội. Trong một khoảnh khắc, Sang thấy cánh cửa bật mở. Không suy nghĩ, anh dùng hết sức bình sinh lao về phía cửa, nhảy ra ngoài. Rồi tất cả tối sầm lại. Khi tỉnh lại, anh thấy mình đang nằm giữa một con đường vắng và chiếc xe buýt đã biến mất. Nhưng lần này, anh không chắc. Sang thở hổn hển, toàn thân đau nhức sau cú ngã. Anh ngước nhìn xung quanh. Vẫn là con đường vắng vẻ, vẫn là những cột đèn lập lòe trong màn sương mờ ảo. Nhưng có gì đó sai sai, không khí lạnh lẽo khác thường, như thể thời gian đã ngừng trôi. Sang run rẩy đứng dậy. Mặt đường dưới chân anh không còn là nhựa đường, mà trở nên xám xịt, sần sùi như tro cốt. Anh rùng mình, lùi lại một bước. Xào xạc. Một âm thanh lạ vang lên phía sau. Sang quay ngoắt lại. Một bóng người cao gầy đang đứng lặng lẽ dưới ánh đèn đường mờ nhạt. Anh không thể thấy rõ mặt kẻ đó, nhưng cơ thể hắn gầy trơ xương, quần áo rách rưới như một thi thể vừa chui ra từ lòng đất. Hắn đứng yên, nhưng đôi mắt trũng sâu đang nhìn thẳng vào anh. Sang nuốt khan, bước lùi lại. Ngay lúc đó, hắn nhấc chân, tiến về phía anh. Bước chân chậm rãi, lặng lẽ. Nhưng mỗi bước hắn đi, mặt đường lại nứt ra, tỏa ra hơi lạnh đến thấu xương. "Cậu đã thuộc về nơi này." Giọng hắn khàn đặc, vang lên như vọng từ hư không. Sang hoảng hốt quay đầu bỏ chạy. Anh lao đi trong cơn hoảng loạn, nhưng đường phố phía trước đột nhiên kéo dài ra vô tận, như một mê cung không lối thoát. Bóng đen vẫn bám sát phía sau, từng bước chậm rãi nhưng không ngừng đuổi theo. Bỗng, tiếng chuông xe buýt vang lên. Sang giật mình nhìn sang bên đường. Một chiếc xe buýt cũ kỹ đột ngột xuất hiện, cửa mở sẵn như đang chờ anh. Không còn lựa chọn, anh lao lên xe. Cửa đóng sập lại ngay khi anh vừa bước vào. Chiếc xe rung lên rồi lao thẳng về phía trước. Sang thở hổn hển, quay đầu nhìn ra ngoài, nhưng bóng đen kia không biến mất. Hắn đứng đó mỉm cười quái dị và thì thầm trong gió: "Cậu sẽ còn quay lại." Sang ngồi bệt xuống ghế, tim đập thình thịch. Chiếc xe buýt tiếp tục lao đi trong màn sương dày đặc. Lần này, bên ngoài cửa sổ không còn là con đường quen thuộc nữa, mà là một vùng đất hoang tàn xám xịt trải dài vô tận. Những cột đèn đường biến mất. Thay vào đó, hai bên chỉ còn những bóng người lờ mờ, không có mặt, đứng im bất động. Sang nuốt nước bọt, tay siết chặt thành ghế. Tài xế vẫn ngồi đó, im lặng lái xe, lưng ông ta cứng đờ, không nhúc nhích. Nhưng khi Sang nhìn vào gương chiếu hậu, khuôn mặt tài xế đã bị lột mất, chỉ còn lại một khoảng trống tối đen. Sang rùng mình, ngoảnh đi chỗ khác. "Cậu lại lên xe rồi." Giọng nói vang lên ngay bên cạnh. Anh giật mình quay lại. Một người phụ nữ mặc đồ đen ngồi ngay hàng ghế sau, mái tóc dài che khuất nửa khuôn mặt.
cô ta từ từ ngẩng đầu lên. Và khi ánh đèn mờ mờ chiếu vào, gương mặt cô ta không hề có mắt, không có mũi, chỉ có một cái miệng dài ngoác, nở một nụ cười quỷ dị. Cậu không thể trốn thoát đâu. Cô ta thì thầm, giọng nói kéo dài như vọng từ địa ngục. Sang hoảng loạn đứng bật dậy, lảo đảo lùi phía sau xe. Nhưng khi nhìn quanh, anh cảm thấy toàn bộ hành khách trên xe đều đang quay đầu nhìn mình. Gương mặt họ không có mắt, không có mũi, chỉ còn những cái miệng cười ngoác đến mang tai. Cậu thuộc về nơi này. Một giọng nói đồng thanh vang lên. Đột nhiên, tất cả hành khách đồng loạt đứng dậy, lao về phía Sang. Không! Anh hét lên, cố gắng chạy về phía cửa xe, đập mạnh vào nó. Nhưng cánh cửa không mở ra. Những bàn tay lạnh buốt chạm vào vai anh. Một nụ cười quái dị sát ngay bên tai. Rồi bỗng nhiên, két! Chiếc xe buýt dừng đột ngột. Cửa xe bật mở. Không suy nghĩ, Sang lao ra ngoài và ngã xuống một vùng tối đen vô tận. Sang rơi tự do trong bóng tối vô tận. Không khí xung quanh đặc quánh, lạnh buốt như có hàng ngàn bàn tay vô hình đang cố kéo anh xuống sâu hơn. Anh cố vùng vẫy, nhưng cơ thể như bị một lực vô hình ghi chặt. Anh rơi xuống một nền đất cứng, toàn thân đau nhức. Đầu óc quay cuồng, nhưng Sang vẫn cố gắng ngẩng lên nhìn xung quanh. Bóng tối vẫn bao phủ, nhưng phía xa xa, những đốm sáng lập lòe như những ngọn lửa ma chơi nhảy múa trên những tảng đá nhọn hoắt. Mặt đất dưới chân không phải là đất bình thường, mà là hàng ngàn bàn tay trắng bệch của quạng trong vô vọng. Cậu đã đến rồi, một giọng nói khàn đặc vang lên. Sang giật mình quay lại. Bóng đen cao gầy từ trước kia đang đứng ngay trước mặt anh. Nhưng lần này, hắn không còn che giấu diện mạo nữa. Gương mặt hắn là một chiếc đầu lâu trơ xương, hai hốc mắt sâu hoắm phát ra ánh sáng đỏ rực. Bộ quần áo cũ, rách tả tơi, bám chặt lên khung xương khô khốc, và từ khóe miệng hắn, những tiếng cười khàn đục vang lên, rợn người. Cậu nghĩ mình có thể thoát sao? Hắn thì thầm. Sang hoảng loạn lùi lại, nhưng mặt đất phía sau đột ngột mở ra, tạo thành một hố sâu đen ngòm. Từng cánh tay xương sầu từ hố vươn lên, cố kéo anh xuống. Anh hét lên, cố vùng vẫy, nhưng càng giãy giụa, các bàn tay càng siết chặt hơn. Chúng ta đã chờ cậu từ lâu rồi. Giọng nói vang vọng khắp không gian. Bỗng, bốp, một luồng sáng chói lòa đột nhiên bùng lên. Những bàn tay đang giữ chặt Sang lập tức rụt lại. Bóng đen cũng lùi bước, rít lên giận dữ. Từ phía xa, một bóng người đang tiến lại. Một người phụ nữ mặc áo trắng, mái tóc dài bay trong cơn gió lạnh, ánh mắt trầm tĩnh nhưng vô cùng nghiêm nghị. Cậu chưa thuộc về nơi này. Còn đường lui, nhưng không còn nhiều thời gian đâu. Người phụ nữ nói, giọng nói vang vọng như đến từ một thế giới khác. Sang chưa kịp hiểu chuyện gì, thì mặt đất dưới chân anh lại tiếp tục sụp đổ. Và anh lại rơi xuống, lao thẳng vào một vùng ánh sáng chói lòa. Sang rơi xuống một mặt sàn lạnh lẽo. Anh ho khan, hít vào một hơi thật sâu. Không khí nơi này không còn đặc quánh như trước, nhưng vẫn mang theo hơi lạnh kỳ lạ. Anh ngước lên, trước mặt anh là một cánh cửa gỗ cũ kỹ, chạm khắc những ký tự lạ lùng. Phía sau cánh cửa có tiếng thì thầm văng vẳng, như có hàng trăm giọng nói đồng loạt gọi tên anh. Sang rùng mình. Anh xoay người định chạy, nhưng bóng đen cao gầy đã đứng ngay phía sau. Lần này, hắn không còn là bộ xương khô, mà đã có một hình hài rõ ràng hơn. Làn da tái nhợt, những đường gân đen nổi lên trên mặt, và đôi mắt sâu hoắm, đỏ rực trong bóng tối. Cậu không thể trốn thoát, mọi con đường đều dẫn về đây. Giọng hắn vang lên, khàn đặc. Sang siết chặt nắm đấm, quay người lao về phía cánh cửa. Không được mở nó. Giọng người phụ nữ áo trắng bất ngờ vang lên phía xa. Nhưng đã quá muộn. Cánh cửa bật mở, một luồng gió mạnh hút Sang vào bên trong. Tiếng hét, tiếng cười điên loạn, tiếng khóc than hòa lẫn vào nhau, vang vọng trong không gian. Anh bị cuốn vào một hành lang dài hun hút, hai bên là những ô cửa sổ nhỏ. Và phía sau từng ô cửa sổ ấy là những khuôn mặt nhợt nhạt, đôi mắt vô hồn đang nhìn chằm chằm vào anh. Sang cố gắng bám vào bức tường, nhưng lực hút quá mạnh. Cơ thể anh bị kéo đi nhanh hơn, xuyên qua hành lang kỳ dị. Bỗng nhiên, cuối hành lang, một cánh cửa khác hiện ra, nhưng lần này, cánh cửa ấy sáng rực. Người phụ nữ áo trắng bất ngờ xuất hiện ngay bên cạnh Sang, ánh mắt nghiêm nghị. Cậu chỉ có một cơ hội, chạy đi. Sang không kịp suy nghĩ, dốc toàn bộ sức lực lao về phía cánh cửa sáng rực kia. Phía sau, bóng đen gào thét, những bàn tay ma quái từ các ô cửa sổ vươn ra, cố kéo anh lại. Chỉ còn vài bước nữa, anh lao thẳng qua cánh cửa, tất cả vụt tắt. Và rồi, anh mở mắt, trước mắt Sang là một con đường quen thuộc. Nhưng có gì đó không đúng. Sang mở mắt, tim đập dồn dập.
Anh đang đứng giữa con đường quen thuộc, nơi chiếc xe buýt thường đón mình mỗi tối. Không còn bóng tối dày đặc, không còn hành lang kỳ quái hay những tiếng cười rợn người. Mọi thứ dường như đã trở lại bình thường. Anh hít một hơi thật sâu, cảm nhận không khí mát lạnh của màn đêm. Lòng bàn tay vẫn còn ướt đẫm mồ hôi, nhưng ít nhất anh đã thoát ra. Hoặc anh nghĩ vậy. Đúng lúc đó, một chiếc xe buýt xuất hiện từ xa, đèn pha rọi sáng cả con đường. Nó từ từ tiến lại gần, bánh xe lăn chậm chậm trên mặt đường vắng vẻ. Nhưng có gì đó không ổn. Sang cảm thấy lồng ngực nghẹn lại, chân tay cứng đờ khi nhìn kỹ hơn. Biển số chiếc xe không có số. Thay vào đó, nó chỉ là một tấm kim loại trống trơn, phản chiếu ánh đèn đường một cách kỳ dị. Cửa xe mở ra. Bên trong, tài xế ngồi bất động. Sang không thể nhìn rõ mặt ông ta, chỉ thấy một bóng đen mờ ảo phía sau tay lái. Ghế hành khách phía sau trống trơn, không một ai trên xe, không một tiếng động. Nhưng một cảm giác lạnh buốt sống lưng khiến Sang không dám bước lên. Anh lùi lại một bước. Cậu lên xe đi. Một giọng nói vang lên ngay sau lưng. Sang giật mình quay lại. Một người đàn ông đứng đó, mặt tái nhợt, đôi mắt sâu hắm, không có ánh sáng. Xe sắp chạy rồi. Hắn nhếch môi, nụ cười kéo dài một cách bất thường. Anh rùng mình, tim đập loạn xạ. Cửa xe vẫn mở, chờ đợi. Sang nuốt khan, tim đập dồn dập. Anh không muốn lên xe, nhưng ánh mắt của người đàn ông kia, nó không có tròng mắt, chỉ là một màu trắng đục, vô hồn. Cậu lên xe đi. Giọng hắn vang lên lần nữa, lần này có phần gấp gáp hơn. Chiếc xe buýt vẫn lặng lẽ chờ đợi. Cửa xe mở toang như một cái miệng đen ngòm sẵn sàng nuốt chửng anh. Sang quay đầu bỏ chạy. Nhưng rầm, một lực cực mạnh tóm chặt lấy vai anh, kéo giật về phía sau. Cậu không thể đi đâu hết. Giọng nói kia bỗng trầm xuống, lạnh lẽo đến rợn người. Sang bị ném mạnh vào lòng xe. Cửa xe đóng sập lại và chiếc xe buýt gầm rú, tăng tốc lao đi trong đêm. Anh bật dậy, hoảng loạn nhìn xung quanh. Ghế xe vẫn trống nhưng không còn im lặng nữa. Những tiếng thì thầm vang lên. Từ đâu đó trên xe có những giọng nói thều thào rền rĩ, như những linh hồn lạc lối đang rên rỉ trong đau đớn. Sang run rẩy nhìn lên gương chiếu hậu phía trước. Tài xế không có mặt. Trên ghế lái chỉ là một bộ đồng phục rỗng tuếch, nhưng tay lái vẫn tự xoay theo từng khúc cua. Giờ thì cậu là một phần của chuyến xe này rồi. Giọng nói lúc nãy lại vang lên. Sang quay phát lại. Ghế xe vốn trống không, giờ đây đã có người. Hàng chục hành khách xuất hiện từ hư vô, ngồi lặng lẽ trên các hàng ghế. Tất cả bọn họ đều tái nhợt, mắt trống rỗng, cơ thể cứng đờ như những xác chết. Một người trong số họ từ từ quay đầu nhìn Sang, miệng mấp máy không thành tiếng. Xuống, xe đi. Sang há hốc miệng, cả người lạnh toát. Nhưng chiếc xe buýt vẫn chạy thẳng vào màn đêm vô tận, không có dấu hiệu dừng lại. Sang toát mồ hôi lạnh, từng sợi tóc trên gáy dựng đứng. Chiếc xe buýt lao vun vút vào bóng đêm, không có điểm dừng, không có lối thoát. Bên trong, hàng chục hành khách ma quái vẫn ngồi yên, đôi mắt vô hồn hướng về phía trước. Nhưng Sang có thể cảm nhận được, họ đang nhìn anh, chăm chú, như thể anh không thuộc về nơi này. Xuống, xe đi. Giọng nói yếu ớt đó lại vang lên. Sang đảo mắt, cố tìm ra người vừa lên tiếng. Đó là một người phụ nữ mặc áo dài trắng, gương mặt nhợt nhạt, ánh mắt u ám nhưng có gì đó khác với những linh hồn còn lại. Cô ta chỉ tay về phía cửa sau của xe buýt. Sang nuốt nước bọt, cố trấn tĩnh. Anh nhìn ra ngoài cửa kính. Những hình ảnh bên ngoài bắt đầu méo mó. Không còn là những con phố quen thuộc nữa. Bên ngoài là một vùng đất hoang vu, sương mù dày đặc. Những bóng người lờ mờ đứng bất động bên lề đường. Mắt họ trống rỗng, khuôn mặt méo mó như những vong hồn chờ đợi một thứ gì đó. Nhanh lên, nếu không, cậu sẽ không bao giờ thoát được. Người phụ nữ áo trắng thì thào, giọng gấp gáp. Sang cắn chặt răng, đứng bật dậy, chạy về phía cửa sau. Nhưng đúng lúc ấy, cánh tay lạnh ngắt của một hành khách chụp lấy cổ tay anh. Sang giật mạnh, nhưng cái nắm siết chặt như gọng kìm. Lúc này, cả xe buýt bắt đầu chuyển động bất thường. Mọi hành khách đồng loạt quay đầu nhìn anh, ánh mắt trống rỗng nhưng miệng tất cả đều cười. Cậu không thể rời đi đâu. Từ phía trước, tài xế không đầu cũng bắt đầu cử động. Hắn từ từ đứng dậy, xoay người lại đối diện với Sang. Một giọng nói méo mó, quái dị vang lên. Vé một chiều, không có lối về. Sang hoảng loạn vùng vẫy, cố thoát khỏi bàn tay lạnh lẽo đang giữ chặt mình. Nhưng chiếc xe vẫn lao về phía bóng tối vô tận. Sang cắn chặt răng, dùng hết sức giật mạnh cánh tay ra khỏi bàn tay lạnh ngắt kia. Nhưng những hành khách trên xe đồng loạt vươn tay về phía anh. Những ngón tay dài ngoằng,
móng nhọn bấu chặt vào áo như không muốn để anh rời đi. Ở lại đi, cậu là một phần của chuyến xe này rồi. Giọng nói vang lên từ khắp nơi, như thể không còn chỉ là những hành khách trên xe mà còn cả những linh hồn lơ lửng ngoài cửa kính. Sang rùng mình, cố lùi về phía cửa sau. Bất chợt, chiếc xe rung lắc dữ dội, mặt đất như nứt ra bên dưới. Tiếng gió gào thét bên ngoài bỗng biến thành những tiếng rên rỉ đau đớn, như tiếng hàng trăm linh hồn vùng vẫy trong tuyệt vọng. Rầm, cửa sau xe mở tung, bên ngoài chỉ toàn một màu đen thẳm, một vực sâu không đáy. Sang chết lặng. Nếu nhảy xuống, anh có chắc mình sẽ thoát không? Hay sẽ bị nuốt chửng mãi mãi? Bỗng nhiên, một lực mạnh đẩy anh về phía trước. Chính là người phụ nữ áo dài trắng. Cậu phải thoát ra. Nhanh lên! Cô ta hét lên, đôi mắt bỗng lóe lên một tia sáng kỳ lạ. Nhưng đúng lúc đó, tài xế không đầu đã tới sát phía sau Sang. Hắn đưa hai tay ra, cố tóm lấy anh. Sang lập tức đưa chân đạp mạnh vào ghế xe, dùng hết sức vùng thoát. Khoảnh khắc đôi tay bám lấy cổ anh, Sang nghiến răng nhảy xuống vực sâu. Gió rít bên tai. Cơ thể anh rơi tự do. Xung quanh, những bóng đen lơ lửng với đôi mắt trắng dã bay theo, cố kéo lấy anh. Sang cố giãy giụa, nhưng khoảng không xung quanh như một hố sâu không đáy. Tiếng hét của anh vang vọng, bóng tối nuốt chửng tất cả. Sang rơi mãi, như thể không có điểm dừng. Gió rít bên tai, hơi lạnh bao trùm lấy cơ thể anh. Xung quanh chỉ toàn bóng tối đặc quánh, không có điểm tựa, không có phương hướng. Bỗng, bịch, anh chạm đất. Cảm giác như đập mạnh xuống nền cứng, nhưng kỳ lạ thay, không hề đau đớn. Sang hổn hển chống tay ngồi dậy, quan sát xung quanh. Anh đang ở giữa một con đường dài vô tận, cả hai bên đều chìm trong bóng tối. Không một ánh đèn, không một tiếng động, ngoại trừ tiếng gió rít khe khẽ như những lời thì thầm của linh hồn lạc lối. Anh nuốt nước bọt, cố trấn tĩnh. Mình đang ở đâu? Không có câu trả lời, chỉ có một bóng đen chậm rãi xuất hiện từ xa. Nó đang tiến lại gần. Sang siết chặt nắm tay, tim đập dồn dập. Bóng đen dần lộ rõ hơn dưới ánh sáng lờ mờ. Một người phụ nữ mặc áo dài trắng, chính là cô ta. Người phụ nữ đã bảo anh nhảy xuống xe, cậu vẫn còn cơ hội để thoát. Giọng nói thì thào vang lên. Sang run rẩy, làm sao để thoát? Người phụ nữ giơ tay chỉ về phía cuối con đường. Đi về hướng đó, nhưng hãy cẩn thận, có thứ gì đó đang chờ sẵn. Sang cắn chặt môi, không còn lựa chọn nào khác. Anh đứng dậy, bước đi trong bóng tối. Mỗi bước chân của anh, mặt đất bên dưới khẽ rung động, như thể có thứ gì đó đang cựa quậy bên dưới. Và rồi, từ xa, một đôi mắt đỏ rực mở ra, lơ lửng giữa bóng tối. Một giọng cười khàn đặc vang lên, khiến máu trong người Sang như đông cứng lại. Anh bước nhầm vào nơi không nên đặt chân tới. Sang đứng chết lặng, tim đập thình thịch trong lồng ngực. Đôi mắt đỏ rực trong bóng tối chậm rãi di chuyển, như một con thú săn mồi đang rình rập con mồi của nó. Không gian chìm trong im lặng tuyệt đối, ngoại trừ tiếng thở nặng nề của Sang. Cái gì đang ở đó? Bỗng nhiên, bịch, bịch, bịch. Những bước chân nặng nề bắt đầu vang lên, ngày càng gần hơn. Sang siết chặt nắm tay, mồ hôi lạnh chảy dọc sống lưng. Anh có nên chạy không, hay đứng yên chờ đợi điều khủng khiếp sẽ xuất hiện? Nhưng không kịp nữa rồi. Từ trong bóng tối, một cái bóng cao lớn lao đến. Sang bật lùi lại, suýt ngã ra đất. Thứ trước mặt anh cao gần 3 mét, hình dáng giống con người nhưng da thịt xám ngoét, gân guốc, toàn thân tỏa ra một thứ hơi lạnh chết chóc. Đôi mắt đỏ của nó không có tròng, chỉ là hai hốc sáng rực trong bóng tối. Miệng nó từ từ mở ra, một nụ cười kéo dài đến tận mang tai, để lộ những chiếc răng sắc như dao cạo. Mày không nên ở đây. Giọng nói khàn đặc, méo mó, như thể hàng trăm linh hồn đang nói cùng lúc. Sang bước lùi lại, nhưng bàn chân anh chạm phải thứ gì đó mềm nhũn. Anh cúi xuống nhìn. Một bàn tay người. Bàn tay đó nhô lên từ mặt đất, trắng bệch, đầy những vết chảy xước, đang cố với lấy chân anh. Không! Sang hét lên, giật chân lại. Nhưng không chỉ có một. Từ khắp mặt đất xung quanh, hàng chục bàn tay bắt đầu trồi lên, tất cả đều vươn về phía anh. Con quái vật trước mặt gầm gừ rồi lao tới. Sang không thể đứng yên nữa. Anh quay đầu bỏ chạy thục mạng về phía cuối con đường. Phía sau, tiếng bước chân rượt đuổi ngày càng nhanh, từng hơi thở nặng nề phả sát sau gáy anh. Chỉ cần chậm một chút, anh sẽ bị nuốt chửng. Sang cắm đầu chạy, hơi thở dồn dập, tim đập như muốn vỡ tung. Phía sau, tiếng gầm gừ khàn đặc vang lên, tiếng chân nặng nề rượt đuổi sát đến mức anh có thể cảm nhận được luồng khí lạnh phả sau gáy. Anh liếc nhanh ra sau, con quái vật khổng lồ chỉ còn cách vài mét. Không được dừng lại, không được dừng lại. Sang gào thét trong đầu, dồn hết sức lao về phía trước.
Phía xa một cánh cửa gỗ cũ kỹ hiện ra trong bóng tối, đứng lẻ loi giữa con đường vô tận. Đó có thể là lối thoát duy nhất, nhưng... Râm! Mặt đất bất ngờ rung chuyển, những bàn tay trắng bệch dưới nền trồi lên nhiều hơn, quờ quạng trong không khí, cố kéo lấy anh. Sang nhảy qua một bàn tay, tránh né cái khác, nhưng một bàn tay tóm chặt lấy mắt cá chân anh. Không! Anh loạng choạng ngã xuống, cả người đập mạnh xuống nền đất lạnh toát. Phía sau, con quái vật nhen anh cười gằn, bước từng bước chậm rãi về phía anh, bóng tối xung quanh rung động dữ dội như đang hưởng ứng sự xuất hiện của nó. Sang vùng vẫy, cố gỡ bàn tay đang giữ chặt chân mình. Nhưng càng giãy, bàn tay đó càng siết chặt hơn. Móng tay nhọn hoắt bấm sâu vào da thịt, máu bắt đầu chảy. Anh cắn chặt răng, dùng chân còn lại đạp mạnh. Rắc! Bàn tay đó gãy lìa, tan biến thành tro bụi. Sang chồm dậy, tiếp tục lao về phía cánh cửa gỗ. Phía sau con quái vật gầm lên tức giận, tăng tốc đuổi theo. Cánh cửa chỉ còn cách vài bước chân. Sang lao người tới với tay nắm lấy tay cầm. Một lực mạnh khủng khiếp tóm lấy vai anh, kéo giật ngược lại. Anh bị nhấc bổng khỏi mặt đất, cảm nhận được hơi thở hôi thối ngay sát bên tai. Tiếng cười khàn đặc vang lên. Mày tưởng có thể thoát khỏi đây sao? Sang rùng mình, tuyệt vọng. Nhưng đúng lúc đó, cánh cửa gỗ bật mở toang. Một bàn tay khác vươn ra, túm lấy cổ tay anh. Kéo cậu ta vào. Nhanh! Sang chỉ kịp thấy một đôi mắt quen thuộc, người phụ nữ áo dài trắng. Sang cảm giác thân thể bị giằng xé giữa hai thế lực. Một bên là bàn tay lạnh lẽo của con quái vật, một bên là bàn tay dịu dàng nhưng kiên quyết của người phụ nữ áo dài trắng. Không gian rung chuyển dữ dội, bóng tối xung quanh xoáy cuộn như cơn bão. Kéo cậu ta vào! Mau lên! Người phụ nữ hét lên. Sang gồng mình giãy giụa, cố gắng dồn hết sức về phía cánh cửa. Nhưng con quái vật gầm lên một tiếng kinh hoàng, siết chặt bàn tay khổng lồ kéo Sang giật mạnh về phía nó. Rắc! Một âm thanh ghê rợn vang lên, cánh tay của Sang đau nhói như thể xương sắp gãy. Mày không thoát được đâu! Giọng nói khàn đặc của con quái vật vang lên, sát bên tai anh. Sang rít lên trong đau đớn, nhưng đúng lúc đó, bum! Từ cánh cửa, một luồng sáng trắng chói lòa bùng lên. Con quái vật gào rú điên cuồng, bàn tay cháy xém. Phải buông Sang ra. Không chần chừ, người phụ nữ giật mạnh một cái, kéo Sang văng thẳng qua cánh cửa. Cánh cửa đóng sập lại ngay khi Sang vừa lọt vào bên trong. Anh ngã sõng xoài xuống nền đất lạnh, toàn thân đau nhức, hơi thở gấp gáp. Một cảm giác ấm áp bao trùm, khác hẳn với cái lạnh lẽo tử thần bên ngoài. Sang ngẩng đầu lên, nhìn xung quanh. Anh đang ở một nơi hoàn toàn khác. Một căn phòng rộng lớn, ánh đèn vàng dịu nhẹ chiếu xuống từ những ngọn đèn dầu trên tường. Không gian có mùi hương trầm nhẹ, tạo cảm giác bí ẩn nhưng an toàn. Người phụ nữ áo dài trắng chậm rãi bước tới, ánh mắt dịu dàng nhưng ẩn chứa sự nghiêm trọng. Cậu vẫn chưa thoát đâu, đây chỉ là tạm thời. Sang cố gắng trấn tĩnh, nuốt nước bọt. Tôi đang ở đâu? Người phụ nữ cúi xuống, nhìn anh đầy bí ẩn. Nơi này là ranh giới giữa sự sống và cái chết. Sang cảm thấy tim mình đập mạnh, lồng ngực phập phồng vì sợ hãi và mệt mỏi. Lời của người phụ nữ vẫn vang vọng trong đầu. Nơi này là ranh giới giữa sự sống và cái chết. Anh nuốt nước bọt, cố gắng giữ bình tĩnh. Vậy, tôi còn sống hay đã chết? Người phụ nữ nhìn anh bằng đôi mắt sâu thẳm, giọng nói nhẹ như gió thoảng. Cậu vẫn còn sống, nhưng ranh giới này rất mong manh. Nếu cậu không cẩn thận, cậu sẽ không bao giờ trở về được nữa. Sang rùng mình, toàn thân bỗng lạnh toát. Tại sao tôi lại ở đây? Cái quái gì đang xảy ra vậy? Người phụ nữ khẽ thở dài, đưa tay ra hiệu bảo anh đứng lên. Có những điều cậu không nên biết, nhưng một khi đã bước vào chuyến xe buýt đó, cậu không còn đường lui nữa. Câu nói đó khiến Sang giật thót. Ký ức về chuyến xe buýt kinh hoàng bỗng ùa về như thác lũ. Anh nhớ lại những hành khách với gương mặt nhợt nhạt, những tiếng thì thầm kỳ lạ, người tài xế với đôi mắt đen sâu hoắm, và con quái vật đã suýt kéo anh vào bóng tối vĩnh viễn. Anh hít một hơi thật sâu, siết chặt bàn tay để kiềm chế cơn run rẩy. Bà là ai? Anh nhìn thẳng vào người phụ nữ. Cô ta mỉm cười, nhưng trong ánh mắt ẩn chứa một nỗi buồn sâu thẳm. Cậu có thể gọi tôi là Linh. Tôi đã từng giống như cậu. Sang chợt rùng mình, cảm giác có điều gì đó rất sai. Giống tôi, nghĩa là sao? Linh nhẹ nhàng lùi một bước, rồi chỉ tay về phía cánh cửa phía sau Sang. Nếu cậu muốn biết sự thật, hãy bước qua cánh cửa đó. Nhưng hãy nhớ, một khi đã bước vào, sẽ không có đường quay lại. Sang đứng yên, tim đập thình thịch. Sang đứng trước cánh cửa, lòng dậy sóng với hàng ngàn câu hỏi. Phía sau anh, Linh vẫn đứng im, ánh mắt khó đoán.
Tôi lựa chọn nào khác không? Sang hỏi, giọng anh khàn đặc. Linh mỉm cười nhạt đáp. Cậu có thể không bước vào, nhưng điều đó không có nghĩa là cậu sẽ an toàn. Sang siết chặt nắm tay, rồi hít một hơi sâu, đưa tay đẩy cánh cửa. Cánh cửa rít lên chói tai như thể nó đã không được mở trong hàng thế kỷ. Ngay lập tức, một luồng khí lạnh buốt từ bên trong tràn ra, khiến Sang rùng mình ớn lạnh. Bên kia cánh cửa là một hành lang dài, tối om, chỉ có những ngọn đèn dầu leo lét cháy dọc hai bên tường. Bước chân Sang vang vọng trong không gian yên ắng, từng âm thanh như bị nuốt chửng bởi bóng tối. Đột nhiên, cứu tôi với. Một giọng nói yếu ớt vang lên. Sang sững người, toàn thân căng cứng. Giọng nói đó phát ra từ phía cuối hành lang. Anh cẩn trọng tiến đến, hơi thở dồn dập. Khi đến gần hơn, ánh sáng yếu ớt của ngọn đèn dầu dần soi rõ một thân ảnh, một cô gái tóc dài, mặc bộ đồ trắng rách rưới, đang ngồi thu lu trong góc, khuôn mặt úp xuống đầu gối. Sang nuốt khan rồi nhẹ giọng hỏi, cô là ai? Cô gái không trả lời, chỉ khẽ rung lên từng đợt. Sang đưa tay ra, định chạm vào vai cô. Đừng chạm vào cô ta! Linh đột ngột hét lớn từ phía xa, nhưng đã quá muộn. Bàn tay của Sang chạm vào bờ vai lạnh ngắt. Trong khoảnh khắc đó, cô gái ngẩng mặt lên và Sang chết điếng. Khuôn mặt cô ta chỉ là một cái hốc tối đen, không mắt, không mũi, không miệng. Rồi đột nhiên, cô ta lao đến, hai tay chộp lấy cổ Sang, kéo anh vào bóng tối sâu thẳm. Sang cảm thấy cổ họng mình như bị bóp nghẹt, hơi thở dần trở nên khó khăn. Hai bàn tay lạnh buốt như xác chết của cô gái vô diện siết chặt lấy cổ anh. Móng tay dài bấu vào da thịt, để lại những vệt máu đỏ thẫm. Sang vùng vẫy, chân đạp mạnh xuống nền đất nhưng vô ích. Cơ thể anh đang bị kéo vào bóng tối sâu thẳm phía sau cô ta. Buông ra! Anh gào lên, nhưng chỉ nghe thấy giọng mình vang vọng đầy tuyệt vọng. Linh lao đến, bàn tay vung lên ném một lá bùa về phía cô gái vô diện. Âm! Một tia sáng chói lóa bùng lên, khiến cô ta rít lên đau đớn và giật lùi về sau. Sang ngã nhào xuống nền đất, ho sặc sụa, hai tay ôm lấy cổ đầy vết bầm tím. Nhưng chưa kịp trấn tĩnh, anh kinh hãi nhận ra cô gái không hề biến mất. Thay vào đó, cơ thể cô ta bắt đầu vặn vẹo, từng khớp xương phát ra những tiếng răng rắc ghê rợn. Dưới ánh sáng lập lòe của đèn dầu, cô ta bò trên 4 chân, đầu xoay ngược một góc 180 độ, hướng thẳng vào Sang. Rồi phóng tới với tốc độ kinh hoàng. Chạy ngay! Linh hét lên. Sang chỉ kịp lảo đảo đứng dậy, bỏ chạy thục mạng dọc theo hành lang. Phía sau, tiếng bò trườn sột soạt của cô gái vô diện càng lúc càng gần, kèm theo những tiếng rít ghê rợn. Đừng đi, ở lại với ta. Cảm giác hơi thở lạnh buốt của cô ta phả vào gáy. Sang biết rằng nếu chậm dù chỉ một giây, anh sẽ không bao giờ thoát khỏi nơi này nữa. Phía trước, hành lang kết thúc bằng một cánh cửa gỗ lớn. Không suy nghĩ, Sang dốc hết sức lao thẳng vào cửa, dùng toàn bộ sức mạnh đẩy nó mở ra. Rầm! Anh ngã nhào vào bên trong, còn cánh cửa phía sau đóng sập lại ngay trước khi cô gái vô diện kịp đuổi đến. Bên ngoài, tiếng gào thét đầy căm hận vang vọng, nhưng cánh cửa vẫn im lìm không mở ra. Sang thở hổn hển, mồ hôi chảy ròng ròng trên mặt. Anh ngẩng đầu nhìn xung quanh và kinh hãi nhận ra nơi này lại là một căn phòng hoàn toàn khác. Ở chính giữa căn phòng, một tấm gương lớn phủ đầy bụi phản chiếu hình ảnh của anh. Nhưng trong gương không chỉ có mỗi Sang. Sang rùng mình, cảm giác gai lạnh chạy dọc sống lưng khi nhìn vào tấm gương trước mặt. Trong gương, ngoài hình ảnh của anh, đừng để tao phải lấy nó bằng cách khác. Giọng nói ấy vang vọng, lần này không chỉ từ đứa bé mà từ bốn phía căn phòng. Sang bất giác quay đầu, tim anh suýt rớt ra ngoài khi thấy tất cả những chiếc gương trên tường đều phản chiếu hình ảnh của đứa bé. Nhưng ngoài đời thất, không hề có nó. Linh bật khóc, toàn thân run lên. Sang cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng anh biết rằng họ đang mắc kẹt giữa một nơi không thuộc về thế giới con người. Và điều đáng sợ nhất là có thứ gì đó đang chờ họ trong bóng tối. Sang toát mồ hôi lạnh, ánh mắt đảo quanh căn phòng tối tăm. Những chiếc gương vẫn phản chiếu đứa bé, dù ngoài đời thực không hề có nó. Linh siết chặt tay Sang, giọng cô run rẩy. Chúng ta phải ra khỏi đây, ngay lập tức. Cạch! Một âm thanh khẽ vang lên từ góc phòng. Sang quay phát lại, cánh tủ gỗ cũ kỹ khẽ mở ra, từ trong đó một bàn tay trắng bệch thò ra. Bàn tay ấy mảnh khảnh, đầy những vết tím bầm, những móng tay dài và nhọn hoắt như đã cố cào xé thứ gì đó suốt nhiều năm. Cạch, cạch, cánh tủ mở toang. Từ bên trong một thân hình gầy gò bò ra, một người phụ nữ tóc rũ rượi, làn da nhợt nhạt, đôi mắt trắng dã không tròng. Cô ta bò bằng cả tay lẫn chân, như một con nhện khổng lồ tiến về phía họ.
Trả lại cho tao. Giọng nói ấy thì thào, hòa vào không khí lạnh lẽo. Sang kéo Linh lùi lại, lưng họ đập vào tường. Bỗng nhiên, những chiếc gương đồng loạt rung lắc dữ dội. Rắc, rắc. Từng tấm gương nứt toác, rồi một bàn tay từ bên trong thò ra. 1, 2, 3, hàng chục bàn tay chui ra từ những mảnh vỡ của quạng như muốn tóm lấy họ. Linh hét lên, ôm chặt lấy Sang. Sang tuyệt vọng nhìn quanh, không có. Ở góc phòng, một tấm gương chưa vỡ hẳn. Trong gương, hình ảnh của họ phản chiếu, nhưng có một cánh cửa phía sau mà ngoài đời thực không hề có. Sang nhìn Linh rồi nhìn cánh cửa trong gương, chỉ có một cách duy nhất để thoát khỏi đây. Là lao vào trong gương. Sang hít một hơi thật sâu, nhìn chằm chằm vào cánh cửa phản chiếu trong gương. Linh hoảng hốt. Anh định làm gì? Sang không trả lời, chỉ siết chặt tay cô rồi dốc toàn lực lao về phía chiếc gương còn nguyên. Khoảnh khắc cả hai chạm vào bề mặt kính, một cảm giác lạnh buốt bao trùm. Họ rơi vào khoảng không đen kịt, gió rít bên tai, không có trọng lực, không có ánh sáng. Bất chợt, bùm, họ tiếp đất. Sang ho khan, choáng váng ngước lên. Họ đang ở một hành lang dài và hẹp, ánh sáng vàng vọt leo lét. Phía trước, cánh cửa trong gương giờ xuất hiện ngay trước mắt họ. Nhưng có một điều kỳ lạ. Trước cửa có một cái bóng đen đứng chặn lại. Bóng người đó từ từ quay đầu lại. Là đứa bé. Nhưng lần này nó không cười, không gào thét, mà chỉ dương đôi mắt đen thẳm nhìn chằm chằm vào họ. Không ai được phép rời khỏi đây. Giọng nó không còn run rẩy mà trầm thấp, lạnh lẽo đến đáng sợ. Tiếng cười ngày càng rõ ràng hơn, vang vọng khắp hành lang, lạnh lẽo đến mức khiến da đầu cả hai dựng ngược. Rồi, một bóng người từ từ bước ra từ trong bóng tối. Một người phụ nữ mặc áo dài trắng, mái tóc xõa che hết khuôn mặt. Nhưng điều đáng sợ nhất là đôi chân của cô ta không chạm đất. Cô ta đang trôi lơ lửng, từng bước hướng về phía họ. Không khí xung quanh lạnh buốt. Mỗi bước tiến của cô ta khiến hành lang như thu hẹp lại, bóp nghẹt mọi lối thoát. Sang nuốt khan, chân như bị đông cứng tại chỗ. Linh thì thầm, giọng run rẩy, chúng ta không thể chạy đâu được nữa. Sang cảm thấy ngực mình thắt chặt, hơi thở trở nên nặng nề khi nhìn người phụ nữ áo trắng trôi lơ lửng về phía họ. Không khí trong hành lang lạnh lẽo đến mức xương trắng bắt đầu lan tỏa. Những vệt xương mờ dần dần bò đến chân họ, như thể muốn nuốt chửng tất cả. Linh nắm chặt cánh tay Sang, giọng cô run lên. Chúng ta không thể đứng đây, chạy đi. Không cần suy nghĩ thêm, cả hai quay người bỏ chạy. Nhưng bóng tối trước mắt bừng chốc nháy. Từng đôi mắt đỏ ngầu xuất hiện trong bóng đêm, mở to như đang quan sát họ, những tròng mắt xoay tròn theo từng bước chạy của họ. Sang cảm thấy tim mình như ngừng đập. Linh hét lên, không thể chạy được nữa. Bọn họ bị kẹp giữa hai thế lực đáng sợ. Phía sau là người phụ nữ ma quái, phía trước là những đôi mắt đỏ đầy chết chóc. Bỗng nhiên, một cánh cửa nhỏ bất ngờ xuất hiện bên hông hành lang. Không có thời gian để suy nghĩ, Sang lao đến, kéo Linh theo rồi mở toang cửa. Cả hai lao vào trong. Rầm! Cánh cửa tự động đóng sập lại ngay khi họ vừa vào trong. Bên trong là một căn phòng tối tăm, chỉ có duy nhất một ánh đèn dầu mờ nhạt trên bàn. Sang thở dốc, quay lại nhìn Linh. Nhưng bên cạnh Linh có thêm một người nữa. Một đứa bé gái, tóc dài che kín mặt, đang đứng ngay sát cô, im lặng. Căn phòng bỗng trở nên nặng nề, không khí như bị rút cạn. Sang toàn thân đông cứng, muốn la hét, nhưng cổ họng nghẹn cứng. Đứa bé từ từ ngẩng đầu lên, và đôi mắt của nó chẳng có dài ngoài một hố đen sâu thẳm. Sang cảm thấy da đầu tê dần, từng sợi tóc dựng đứng khi đối diện với đứa bé kỳ dị. Nó đứng đó, im lặng, không hề nhúc nhích. Nhưng đôi mắt là hai hố đen sâu thẳm, như muốn hút cạn linh hồn của người đối diện. Linh run rẩy lùi lại, nhưng vừa bước một bước, đứa bé nắm chặt lấy tay cô. Bàn tay nó lạnh toát, khô khốc như một xác chết lâu ngày. Trả lại cho tao. Một giọng nói nhỏ vang lên, thì thào như vọng lại từ cõi âm. Sang lập tức lao đến, giật mạnh Linh ra khỏi đứa bé. Nhưng ngay khoảnh khắc đó, cánh cửa sau lưng họ đột nhiên biến mất. Căn phòng giờ đây chỉ còn 4 bức tường kín mít. Không lối thoát, ánh đèn dầu chớp nháy vài lần rồi tắt ngấm. Bóng tối nuốt chửng tất cả, chỉ còn lại tiếng thở nặng nề của hai người và tiếng cười khẽ khàng vang vọng khắp không gian. Trả lại, đừng để tao phải lấy nó bằng cách khác. Giọng nói ấy vang vọng, lần này không chỉ từ đứa bé mà từ bốn phía căn phòng. Sang bất giác quay đầu, tim anh suýt rớt ra ngoài khi thấy tất cả những chiếc gương trên tường đều phản chiếu hình ảnh của đứa bé. Nhưng ngoài đời thật, không hề có nó.
Linh bật khóc, toàn thân run lên. Sang cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng anh biết rằng họ đang mắc kẹt giữa một nơi không thuộc về thế giới con người. Và điều đáng sợ nhất là có thứ gì đó đang chờ họ trong bóng tối. Sang toát mồ hôi lạnh, ánh mắt đảo quanh căn phòng tối tăm. Những chiếc gương vẫn phản chiếu đứa bé, dù ngoài đời thực không hề có nó. Linh siết chặt tay Sang, giọng cô run rẩy. Chúng ta phải ra khỏi đây, ngay lập tức. Cạch. Một âm thanh khẽ vang lên từ góc phòng. Sang quay phát lại, cánh tủ gỗ cũ kỹ khẽ mở ra, từ trong đó một bàn tay trắng bệch thò ra. Bàn tay ấy mảnh khảnh, đầy những vết tím bầm, những móng tay dài và nhọn hoắt, như đã cố cào xé thứ gì đó suốt nhiều năm. Cạch, cạch, cánh tủ mở toang. Từ bên trong một thân hình gầy gò bò ra, một người phụ nữ tóc rũ rượi, làn da nhợt nhạt, đôi mắt trắng dã không tròng. Cô ta bò bằng cả tay lẫn chân, như một con nhện khổng lồ tiến về phía họ. Trả lại cho tao. Giọng nói ấy thì thào, hòa vào không khí lạnh lẽo. Sang kéo Linh lùi lại, lưng họ đập vào tường. Bỗng nhiên, những chiếc gương đồng loạt rung lắc dữ dội. Rắc, rắc, từng tấm gương nứt toác, rồi một bàn tay từ bên trong thò ra. 1, 2, 3, hàng chục bàn tay chui ra từ những mảnh vỡ cùa quạng như muốn tóm lấy họ. Linh hét lên, ôm chặt lấy Sang. Sang tuyệt vọng nhìn quanh, không có. Ở góc phòng, một tấm gương chưa vỡ hẳn. Trong gương, hình ảnh của họ phản chiếu, nhưng có một cánh cửa phía sau mà ngoài đời thực không hề có. Sang nhìn Linh rồi nhìn cánh cửa trong gương, chỉ có một cách duy nhất để thoát khỏi đây. Là lao vào trong gương. Sang hít một hơi thật sâu, nhìn chằm chằm vào cánh cửa phản chiếu trong gương. Linh hoảng hốt. Anh định làm gì? Sang không trả lời, chỉ siết chặt tay cô rồi dốc toàn lực lao về phía chiếc gương còn nguyên. Khoảnh khắc cả hai chạm vào bề mặt kính, một cảm giác lạnh buốt bao trùm. Họ rơi vào khoảng không đen kịt, gió rít bên tai, không có trọng lực, không có ánh sáng. Bất chợt, bùm, họ tiếp đất. Sang ho khan, choáng váng ngước lên. Họ đang ở một hành lang dài và hẹp, ánh sáng vàng vọt leo lét. Phía trước, cánh cửa trong gương giờ xuất hiện ngay trước mắt họ. Nhưng có một điều kỳ lạ. Trước cửa có một cái bóng đen đứng chặn lại. Bóng người đó từ từ quay đầu lại. Là đứa bé. Nhưng lần này nó không cười, không gào thét, mà chỉ dương đôi mắt đen thẳm nhìn chằm chằm vào họ. Không ai được phép rời khỏi đây. Giọng nó không còn run rẩy mà trầm thấp, lạnh lẽo đến đáng sợ. Rầm. Phía sau họ, bóng tối tràn đến như một cơn sóng, nuốt chửng mọi thứ. Sang nắm chặt tay Linh, mắt không rời khỏi đứa bé. Chúng tôi không lấy gì cả, chúng tôi chỉ muốn rời khỏi đây. Sang cố gắng giữ bình tĩnh. Đứa bé chớp mắt, rồi lùi lại một bước. Cánh cửa phía sau nó tự hé mở. Linh nắm chặt tay Sang, nuốt nước bọt. Chúng ta có thể chạy qua nó không? Sang gật đầu, rồi thì thầm. Nhưng nếu nó đổi ý, chúng ta tiêu rồi. Sang và Linh đứng yên, mắt dán chặt vào đứa bé. Nó không nhúc nhích, chỉ nhìn họ chằm chằm. Cánh cửa phía sau nó hé mở. Bên trong là một màn sương dày đặc, không thấy rõ điều gì đang chờ đợi. Nhanh lên, Linh thì thầm, giọng cô căng thẳng. Sang hít một hơi thật sâu rồi kéo Linh lao thẳng về phía cánh cửa. Bùm! Khoảnh khắc họ lao qua, đứa bé gào lên đầy phẫn nộ. Không ai được đi, trở lại đây. Cánh cửa bỗng đóng sập lại ngay sau lưng họ. Sang và Linh ngã xuống nền đất lạnh buốt. Họ vẫn còn sống, nhưng đây không phải thế giới của họ. Xung quanh là một con đường dài vô tận. Hai bên phủ kín những ngôi mộ cũ nát, ánh trăng xanh nhạt chiếu xuống một cảnh tượng lạnh lẽo rợn người. Bỗng, Linh bấu chặt lấy cánh tay Sang, run rẩy chỉ về phía trước. Giữa con đường có một bóng người đang đứng, dáng vẻ cao gầy, đầu hơi nghiêng sang một bên. Một tài xế xe buýt mặc đồng phục bạc màu. Hắn đang mỉm cười, nhưng nụ cười ấy kỳ quái đến đáng sợ. Hai người, muốn về nhà không? Giọng hắn khàn khàn, vang lên giữa không gian chết chóc. Sang nuốt nước bọt, không biết phải trả lời thế nào. Bỗng, đèn xe buýt phía sau tài xế bật sáng. Bên trong xe là hàng chục cái bóng mờ ảo ngồi ngay ngắn, không nhúc nhích. Cửa xe từ từ mở ra, một làn sương bốc lên từ bên trong. Linh siết chặt tay Sang, giọng cô lạc đi. Chúng ta không thể lên chiếc xe đó được. Nhưng phía sau không còn đường lui. Tiến lên thì có thể mắc kẹt mãi mãi, quay lại còn đáng sợ hơn. Sang và Linh đứng chết lặng, mắt dán chặt vào chiếc xe buýt đầy ma quái. Lên xe đi. Giọng gã tài xế kéo dài, trầm đục, như vọng ra từ đáy vực sâu thẳm. Bên trong xe, những bóng đen bắt đầu chuyển động. Một hành khách quay đầu lại, không có mặt. Chỉ là một khoảng trống đen ngòm, sâu hun hút như muốn hút lấy linh hồn họ. Linh bấu chặt tay Sang, lắc đầu liên tục.
Chúng ta không thể lên đó, đó không phải xe dành cho người sống. Nhưng phía sau họ, bóng tối đang dần lan ra, nuốt chửng con đường mộ địa, không còn đường lui. Sang cắn chặt răng, nắm tay Linh kéo lùi lại. Gã tài xế nghiêng đầu, mắt hắn bỗng phát sáng rực như hai đốm lửa ma quái. Không ai được từ chối chuyến xe này. Rầm, cửa xe buýt mở toang, từ bên trong vươn ra vô số cánh tay xám ngoét chộp lấy họ. Linh thét lên cố gắng giật tay lại, nhưng những bàn tay ấy lạnh ngắt, sức mạnh ghê gớm kéo họ về phía chiếc xe. Sang đạp mạnh vào cánh cửa, nhưng vô ích, họ bị lôi vào trong xe. Bóng đen bên trong bắt đầu cười rì rầm, âm thanh vang vọng đầy ám ảnh. Bỗng, xe buýt chuyển bánh, cửa đóng sập lại. Sang nhìn ra ngoài cửa sổ, nhưng cảnh vật bên ngoài đã biến mất, chỉ còn lại một màu đen vô tận. Linh run rẩy thì thầm, chúng ta đang đi về đâu? Gã tài xế mỉm cười lạnh lẽo, mắt không rời khỏi con đường đen đặc phía trước. Chuyến xe này chỉ có một điểm đến duy nhất. Cõi âm, chiếc xe buýt lao đi vun vút xuyên qua bóng tối đặc quánh như mực. Sang nắm chặt tay Linh, tim đập loạn nhịp. Mọi hành khách trên xe đều bất động, chỉ có những đôi mắt đen ngòm, vô hồn nhìn chằm chằm về phía trước. Linh khẽ nuốt nước bọt thì thầm, chúng ta phải xuống xe, ngay bây giờ. Nhưng xuống bằng cách nào? Chiếc xe bỗng rung lắc dữ dội như thể đang lao xuống một con dốc thẳng đứng. Một thứ gì đó bắt đầu bò trên trần xe. Tách, tách, những giọt chất lỏng đen xì nhỏ xuống, bốc lên mùi tanh nồng đầy chết chóc. Sang ngước lên, một khuôn mặt trắng bệch méo mó đang nhìn thẳng vào họ từ trên trần xe. Mắt nó mở to, nụ cười kéo dài đến tận mang tai. Không ai trốn được đâu. Giọng nói thì thầm vang lên, chói tai đến mức khiến họ lạnh buốt sống lưng. Linh hét lên, kéo Sang lùi lại. Bắt lấy ho. Gã tài xế đột ngột hét lớn, những hành khách trên xe bỗng quay đầu cùng một lúc, ánh mắt rỗng tuếch. Họ bắt đầu đứng dậy, cử động cứng ngắc như những con rối gãy khớp. Sang chụp lấy tay Linh, chạy về phía cửa xe. Râm râm, họ đập mạnh vào cửa nhưng nó không mở. Phía sau, những cánh tay lạnh ngắt bắt đầu vươn đến, bấu chặt vào áo họ. Linh bị kéo giật ra sau. Sang vùng vẫy, cố giật cô lại, nhưng một bàn tay đã bịt chặt miệng Linh, lôi cô về phía sâu trong xe. Ánh đèn xe chớp nháy liên tục, không gian vặn vẹo như thể đang méo mó. Gã tài xế cười khùng khục, xuống xe, trễ rồi, chuyến xe này không có điểm dừng. Sang gào lên, lao đến kéo Linh lại. Nhưng những bàn tay ma quái siết chặt lấy cô, kéo dần về phía cuối xe. Mắt Linh mở to đầy hoảng loạn, miệng cô bị bịt kín, chỉ phát ra những âm thanh ú ớ tuyệt vọng. Thả cô ấy ra. Sang hét lớn, đấm mạnh vào một hành khách. Bóp, nhưng cơ thể đó mềm nhũn như một cái xác không xương, rũ xuống rồi lại bật dậy ngay lập tức. Những gương mặt vô hồn, trắng bệch đồng loạt quay sang nhìn Sang. Miệng họ há rộng phát ra một âm thanh rợn người. Tiếng hét vang vọng khắp xe như muốn xé toạc màng nhĩ. Sang đau điếng, cảm giác đầu óc quay cuồng. Linh bị lôi đi ngày càng xa, không còn lựa chọn. Rầm, Sang đạp mạnh vào cửa xe buýt nhưng nó không nhúc nhích. Gã tài xế chậm rãi cười, quay sang nhìn xem. Sang qua tấm gương chiếu hậu, ánh mắt lấp lóe tia đỏ. Không ai trốn được khỏi chuyến xe này đâu. Trừ khi hắn vươn tay chìa ra một tấm vé đen xì, ám khí tỏa ra lạnh buốt. Muốn xuống xe? Hãy đổi bằng linh hồn của cậu. Sang sững người, tim đập mạnh. Một sự lựa chọn kinh hoàng, hoặc ở lại trên chuyến xe này mãi mãi, hoặc xuống xe nhưng phải trả giá bằng chính linh hồn mình. Tao không chấp nhận điều kiện của mày. Sang nghiến răng, gã tài xế bật cười khùng khục, nhưng đôi mắt hắn sắc lạnh như dao. Vậy thì biến mất đi. Một cơn gió lạnh thốc qua, chiếc xe rung lắc dữ dội. Sang bất ngờ bị đẩy mạnh ra sau, cảm giác như có ai đó đang kéo cậu ra khỏi thực tại. Mọi thứ méo mó, nhòe đi, xung quanh chỉ còn lại một khoảng tối vô tận. Rồi bất chợt, Sang, giọng Linh vang lên đầy tuyệt vọng. Sang cố gắng mở mắt, nhưng trước mặt cậu là một cánh cửa dẫn thẳng xuống vực thẳm. Sang lảo đảo lùi lại, nhưng một lực vô hình kéo cậu về phía trước. Bên dưới cánh cửa là một vực thẳm không đáy, nơi những bàn tay xương sẩu, đen kịt, bốc mùi tử khí đang vươn lên chờ đợi để kéo cậu xuống. Không! Sang gào lên, vùng vẫy, nhưng càng cố thoát, cơ thể cậu càng bị kéo xuống nhanh hơn. Bóp! Một bàn tay lạnh ngắt bấu chặt lấy chân Sang. Cảm giác lạnh buốt xuyên qua da thịt, như thể máu cậu đang bị rút cạn. Sang! Giọng Linh vang lên lần nữa. Cậu xoay người thấy Linh đang giãy giụa giữa đám hành khách ma quái. Gương mặt cô tái nhợt, đôi mắt tràn đầy sợ hãi. Nhưng cô đang chìa tay về phía cậu. Nắm lấy tay tớ. Sang dồn hết sức, vươn tay về phía Linh. Dâm!
Một bàn tay khác chợt chộp lấy cổ tay Sang từ dưới vực thẳm. Một gương mặt kinh dị ngoi lên, đôi mắt đỏ rực dán chặt vào cậu. Xuống đây với tao, Linh hét lên, kéo mạnh Sang về phía mình. Cậu cảm giác cơ thể bị xé làm đôi giữa ánh sáng và bóng tối. Rắc! Tiếng xương gãy vang lên, bàn tay ma quái rụt lại. Sang thoát khỏi lực kéo, ngã nhào vào Linh. Cả hai ngã xuống sàn xe, thở hổn hển. Nhưng chưa kịp hoàn hồn, rầm, rầm, những hành khách ma quái đồng loạt tiến đến, vươn tay muốn tóm lấy họ. Gã tài xế cười man dợ, bọn bay nghĩ có thể thoát được sao? Chuyến xe này không cho ai sống sót. Đột nhiên, chiếc xe lệch khỏi đường, lao thẳng xuống một con dốc tử thần. Sang và Linh bị hất tung lên, cả xe rung chuyển dữ dội. Cửa xe bật mở, một cơ hội cuối cùng để thoát. Chiếc xe lao như điên xuống con dốc tử thần, thân xe rung lắc dữ dội, từng tấm kính nứt vỡ răng rắc. Sang và Linh bị quăng quật, va vào ghế và thành xe, đau điếng. Phải nhảy ra ngoài, Linh hét lên, chỉ vào cánh cửa đang mở. Nhưng một lực vô hình kéo họ lại. Những hành khách ma quái đồng loạt vươn tay, móng tay dài ngoằng ngoèo, cắm sâu vào da thịt Sang và Linh. Cảm giác bỏng rát lan khắp cơ thể, như thể từng mảnh linh hồn đang bị xé rách. Gã tài xế bật cười điên loạn, giọng hắn vang lên đầy ám ảnh. Xuống đây với tao! Không ai được rời khỏi chuyến xe này. Không! Sang vùng mạnh, dồn hết sức đấm thẳng vào gã hành khách đang bấu lấy tay mình. Bóp! Cơ thể hắn vỡ vụn như tro tàn, tan biến giữa không trung. Linh đá mạnh, thoát khỏi bàn tay quỷ dị đang siết cổ mình. Nhảy ngay! Hai người lao về phía cánh cửa mở, nhưng dầm, nó bất ngờ đóng sầm lại. Không dễ vậy đâu. Gã tài xế lướt đến như một bóng ma, đôi mắt lóe lên ánh sáng đỏ rực. Hắn giơ một tấm vé đen ra trước mặt Sang. Muốn sống, hãy trao đổi linh hồn của mày. Một lực hấp dẫn khủng khiếp kéo Sang về phía tấm vé. Nhưng ngay lúc đó, bốc, Linh giật lấy vô lăng, xoay mạnh, chiếc xe lật ngang. Một tiếng nổ long trời, mọi thứ chìm trong khói bụi, không gian vặn xoắn, tiếng thét vang vọng trong hư vô. Sang bất tỉnh, chỉ kịp nghe một giọng nói đầy ai oán thì thầm bên tai. Tụi bay sẽ không bao giờ thoát được đâu. Dâm! Chiếc xe buýt lật nhào, trượt dài trên mặt đường, tóe lửa. Sang bị hất văng ra khỏi ghế, va mạnh vào thành xe, đầu óc choáng váng. Mọi thứ mịt mờ, chỉ còn những âm thanh hỗn loạn, tiếng kính vỡ, tiếng la hét, tiếng rít gió sắc lạnh. Linh! Linh! Cậu cố gắng mở mắt tìm kiếm Linh giữa đống đổ nát, nhưng chiếc xe vẫn còn nguyên, ghế ngồi đứng vững, cửa xe vẫn đóng chặt. Và kinh hoàng hơn cả, hành khách vẫn ngồi im tại chỗ, ánh mắt vô hồn hướng về phía trước, như thể chưa từng có gì xảy ra. Chuyện quái gì vậy? Sang lắp bắp, tim đập điên loạn. Cậu nhìn xuống đồng hồ, 2:30 sáng, chính xác thời điểm cậu bước lên xe ban đầu. Không thể nào. Sang quay phát ra sau, thấy Linh cũng đang bàng hoàng. Cô hoảng loạn, lắc mạnh tay cậu. Sang, tụi mình vẫn ở trên xe, mọi thứ lặp lại rồi. Đột nhiên, đèn xe chớp tắt. Tiếng loa vang lên, nhưng lần này không phải giọng tài xế, mà là một giọng nói khàn khàn, trầm đục vọng từ nơi sâu thẳm. Chào mừng các ngươi trở lại chuyến xe buổi đêm. Cửa xe mở ra, bên ngoài không còn đường phố, không còn ánh đèn, chỉ có một màn đêm vô tận, kéo dài đến hư không. Và đứng ngay cửa xe là một bóng người quen thuộc, gã tài xế. Nhưng lần này hắn không còn khuôn mặt, chỉ là một khối đen rỗng, với một cái miệng toang hoác thì thầm. Tụi bay, không bao giờ có lối thoát. Dâm! Cửa xe đóng sầm lại, nhốt chặt Linh và Sang bên trong. Bóng tối bên ngoài tràn vào, nuốt chửng ánh sáng hiếm hoi còn sót lại. Không gian như bị bóp méo, mọi thứ rung lắc dữ dội. Gã tài xế không mặt bước lên, từng bước nặng nề, để lại dấu chân đen ngòm trên sàn xe. Các người nghe có thể trốn sao? Giọng hắn vang vọng xoáy sâu vào tâm trí, khiến Linh và Sang đau buốt tận óc. Sang nắm chặt tay Linh, thở gấp. Chúng ta phải làm gì đó, nếu không... Linh chỉ về phía trước nơi ghế tài xế vẫn còn chỗ trống. Phải lái xe ra khỏi đây. Một bàn tay đen kịt dài ngoằng từ phía trần xe vồ xuống. Suýt nữa tóm được Sang. Cậu né kịp, nhưng Linh thì không may mắn. Một bàn tay vô hình siết chặt cổ cô, nhấc bổng lên không trung. Linh giãy giụa, mặt tái mét, hơi thở nghẹn lại. Sang gào lên, lao đến kéo cô xuống, nhưng một lực vô hình đẩy cậu văng vào ghế. Muốn rời khỏi chuyến xe này, phải đánh đổi. Giọng gã tài xế trở nên méo mó, như vọng ra từ hàng ngàn linh hồn oán hận. Trước mắt Sang, một tấm vé đen hiện ra, dòng chữ đỏ rực như máu. Trần đi, hy sinh người khác hoặc ở lại Vinh Viên. Cậu cứng đờ, trái tim thắt chặt. Nếu không chọn, Linh sẽ chết. Nếu chọn, ai đó sẽ thế chỗ họ. Tích tắc, tích tắc. Chiếc xe rung chuyển, bóng đen dần siết chặt lấy Linh.
Sang chỉ còn 10 giây để quyết định. TikTok, TikTok. Thời gian sắp hết. Linh ngạt thở, đôi mắt trợn trừng. Bàn tay đen kịt siết chặt quanh cổ cô kéo dần vào bóng tối. Sang gào lên, tay run rẩy nắm lấy tấm vé đen. Trốn đi. Gã tài xế không mặt rít lên, giọng vang vọng như ma quỷ gọi hồn. Trong khoảnh khắc cuối cùng, Sang xé nát tấm vé. Tao không trấn. Không gian rung chuyển dữ dội, tiếng thét xé toạc bóng đêm. Gã tài xế gào rú, cơ thể nứt vỡ thành tro bụi. Chiếc xe chao đảo, mọi thứ méo mó, nhòe dần. Rầm, Sang và Linh bật dậy. Cả hai đang ngồi trên vỉa hè. Chiếc xe buýt biến mất không dấu vết. Chỉ còn tấm biển cũ kỹ trên trạm xe. Chuyến xe về cõi âm, một khi lên không bao giờ xuống.